Thưa quý vị và các bạn, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam thông báo dừng diễu binh, diễu hành trong lễ kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam để tập trung khắc phục hậu quả bão số 3. 신사숙녀 여러분, 베트남 인민군 총참모부는 3호 폭풍의 피해를 극복하는 데 집중하기 위해 베트남 인민군 창건 80주년을 기념하는 군사 퍼레이드와 열병식을 중단한다고 발표했습니다. Ngày 21 tháng 9, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam có văn bản gửi các cơ quan, đơn vị quân đội về việc dừng huấn luyện diễu binh, diễu hành trong lễ kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam. Theo thông tin Bộ Tổng tham mưu, cơn bão số 3 đã gây thiệt hại nghiêm trọng, nặng nề về người, tài sản, các hạ tầng kinh tế, xã hội đối với các tỉnh miền Bắc nước ta. 9월 21일, 베트남 인민군 총참모부는 베트남 인민군 창설 80주년을 맞아 열병식 훈련과 열병식을 중단하라는 문건을 군 기관과 부대에 보냈다. 참모진의 정보에 따르면 3호 폭풍은 우리나라 북부지방의 인명, 재산, 사회 경제적 기반 시설에 심각한 피해를 입혔습니다. Hiện nay công tác khắc phục hậu quả đã và đang tiếp tục được Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam chỉ đạo các cấp, các ngành, các địa phương và cả hệ thống chính trị vào cuộc, chia sẻ những mất mát, khó khăn của đồng bào, góp sức giúp nhân dân các vùng bị ảnh hưởng sớm ổn định đời sống, khôi phục sản xuất kinh doanh. Từ tình hình trên, Bộ Quốc phòng quyết định không tổ chức diễu binh, diễu hành trong lễ kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 35 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân từ ngày 21 tháng 9 năm 2024. Các hoạt động kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam và 35 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân thực hiện theo quyết định số 307 quy định về ngày 28 tháng 3 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ về việc phê duyệt đề án tổ chức các hoạt động kỷ niệm 80 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, ngày 22 tháng 12 năm 1944, ngày 22 tháng 12 năm 2024 và 35 năm ngày Hội Quốc phòng toàn dân, ngày 22 tháng 12 năm 1989, ngày 22 tháng 12 năm 2024. 현재 피해 극복 사업은 당, 국가, 정부, 베트남 조국전선 중앙위원회가 각급, 분야, 지역, 전체 정치체제에서 지도해왔으며 지금도 계속되고 있으며 인민들의 손실과 어려움을 함께 나누고 피해 지역 주민들의 조속한 생활 안정과 생산 및 사업 회복에 기여하고 있습니다. 위와 같은 상황에 따라 국방부는 2024년 9월 21일부터 베트남 인민군 창건 80주년 및 제35주년 국방축전을 맞아 군사 퍼레이드나 행진을 개최하지 않기로 결정했다. 베트남 인민군 창설 80주년 및 국방축 제35주년을 기념하는 활동은 베트남 인민군 창설 80주년 기념활동 조직 프로젝트 1944년 12월 22일, 12월 22일을 승인하는 총리의 2023년 3월 28일자 결정 제307 QDT-TG호에 따라 수행됩니다. 2024년 과 베트남 인민군 창설 35주년 1944년 12월 22일, 2024년 12월 22일 베트남 인민군 창설 35주년 1944년 12월 22일, 2024년 12월 22일이다. 국방대회 1989년 12월 22일, 2024년 12월 22일